Ok, và xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Mình là Du và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với cái tựa game uh, Blacksad Under the Skin. Ok, thì lần trước á, mình có chơi nhưng mà đến giữa chừng á, thì cái không, đầu tiên á, mình xin lỗi bởi vì nếu mà cái giọng mình đang trực tiếp, mình phải phát trực tiếp mà nếu mà cái giọng mình có hơi ồn thì bởi vì là do có cái quạt á, cái quạt kế bên này cho nên nó hơi ồn tí, không biết là như nào. Ok, thứ hai á, là lần trước mình đang chơi dở thì hết dung lượng cho nên mình chỉ quay được một nửa thôi, và mình sẽ chơi lại cái đoạn mà mình chơi dở hôm trước, nó nằm ở lốt đây. Ở đây nó khá là tiện cái là mình có thể mình có thể chơi lại những cái đoạn mà hôm bữa mình chơi đến đây rồi. Mình sẽ chơi lại cái đoạn mà khi mà Blacksad của chúng ta phát hiện ra là có một ai đó theo dõi cô nàng. Tên nhỏ này tên gì mình quên mẹ rồi. Ok, chơi tiếp bên này nè. Đấy, với một cái quạt có. Ok, mình sẽ cố gắng mình chịu nóng để có thể có cái trải nghiệm tốt hơn. Ok. Now, who's that rope for, Miss Dunn? Weekly. Đây. What the hell are you doing here? Hey, look! Isn't that Cassidy? Ồ, đây là cái ông Cassidy. Ông Cassidy, ông đang nói chuyện với lại Don't change the subject, you sad little... Why don't we settle this over ice cream, huh, John? Just like in the good old days. Okay, How did you get up here? I don't want anyone to see you. Đấy, nó bắt cái tấm ván rồi sau nó qua đây để nó dò thám con nhỏ tên gì quên mẹ tên rồi ta. Cái cô mèo con gái của ông Đân á, mẹ tên này. giờ hai người này sẽ Everyone, đi nói chuyện. even the most hapless of creatures has a gift. Something that makes them special, that makes them worth knowing. Foul-smelling Weekly is no exception. No matter what he does, it's impossible to stay mad at him for too long. This bourbon shake is delicious. Want a taste? You know I don't like milk. Your loss. So, Joe Dunn hangs himself and leaves his gym to his daughter, which makes her the first woman to run a boxing gym, I think. Ông Dunn, ổng không có giết bản thân của ổng không tự sát. I don't think Dunn killed himself. What? Do you have a suspect? Any leads? No, it's just a hunch. Although... Mình nghĩ không, mình chưa biết ai cả. I haven't identified the murderer just yet. Nói chung là mình đang có cái manh nha là mình biết đó là một cái vụ ám sát, một cái vụ giết người, nhưng mà thực sự ra vẫn chưa biết đó là ai. Well, it doesn't really matter. It's just a hunch. I wouldn't bet my life on it. Mà nói chung là I've got other suspects, like O'Leary, the bookmaker. Desmond O'Leary? The same O'Leary who used to date Helen Moore? America's sweetheart? Now that's a woman. And then there's the walrus. Who was that guy? Come on.
You've never heard of Frank Cassidy, the president of the Boxing Managers Association? Who's also Stone's agent, Poppy Yale's rival. Hey, he might have a motive, right? He might know something about Dunn's death, right? I decided to ask Weekly to investigate Cassidy. Ok. My reasons? Có cái bây giờ mình sẽ nhờ thằng Weekly này. Weekly had already proven to be nosy. The farther I kept him from the gym, the better. Plus, any information found on Cassidy could be useful. You never know. But with Weekly, you just never know what the best approach might be. Alright. Should I give him an order or a subtle suggestion? Ok, bây giờ mình sẽ suggest ý tưởng á là Yeah, đi you might be right about Cassidy. giám sát, đi tìm hiểu về cái ông Cassidy. It won't be easy to make him talk. He seems like a Không pretty dễ tough để, cookie. Only a làm hắn nói thorough đâu. and efficient detective could pull it off. But the problem is, I already got enough on my plate. You're a lucky man, John Blacksad. I don't follow. You just found the thorough detective you need. Oh, of course. What a great idea. How did I not think of you? Hey, don't sweat it. But you'll have to do me a favor. Tell Sonia Dunn that a legendary journalist from What's News wants an interview. Weekly, please. Well, if not, bye-bye, Cassidy. Bây giờ thằng Weekly nó muốn phỏng vấn cái con Sonia. Mình sẽ nói là You know, there's a third option. okay. What if I tell Sonia to sue you for spying on her? You wouldn't. Try me. Okay, you win. By the way, I never told you what happened to Colbert, did I? No. What happened? Nói về cái thằng tê giác mà đến chỗ mình á. The rhinoceros came by and offered me money to keep quiet. Wow. Are we talking petty cash or big bucks? The latter. That's my boy. Good job, Blacksad. Half the money is yours. Ok. Yeah. Mình sẽ trả cho thằng Weekly một nửa số tiền mà mình lấy được của cái thằng tê giác ở đầu chuyện á. Cơ bản thế này, bây giờ mình sẽ So, was there really someone on the roof? he ran away. Yeah, but he was faster than me. I couldn't get my hands on him. A fast spy and a slow detective. This must be my lucky day. Ok, bây giờ mình tóm tắt lại thế này. Có nghĩa là bây giờ mình sẽ nói với lại cái thằng Quickly, thằng bạn của mình đó, để cho mình cho các bạn xem. Đây. Không phải này. Bây giờ mình sẽ nói với lại thằng Quickly, thằng bạn của mình đó. Đây, thằng Quickly, thằng này nè. Đây. Thằng Quickly, đây. Mình sẽ nói nó là mình sẽ nói với nó là đi do thám cái ông đó là Cassidy, là cái ông vừa nãy mới đến á. Thì ok, ông đó là ai? Cassidy đâu rồi? Đây, Frank Cassidy. Đây. Frank Cassidy, ông này là ông đang điều hành cái PMA. PMA là Boxing Manager Association, là một cái hội mà kiểu bên boxing á, và ổng và thằng Quickly nó sẽ điều tra về ông này, bởi vì ông này có thể là nó có dính lưới với cái vụ án mà của ông Jordan chết. Đấy. Jordan chết. Và ông Quickly này, ông cũng là cái người mà điều hành cái thằng Armstrong. Armstrong chính là cái người mà sẽ đánh nhau, quyết đấu với lại Poppy Yale đó.
bây giờ thì để xem coi có những manh mối nào nè. Mary, Colton và Joey. Hồi nãy mình đã có nói chuyện với lại Mary rồi, thì Mary gọi tên là Joey, thì Joey là gọi kiểu là cách thân mật, cho nên mình nghĩ là hai người này có cái mối quan hệ gì đó với nhau. Đó. Ok. Bây giờ mình phải tìm cách mở cái két sắt này ra. Cái sắt này cũng không mở được. Ok. Rồi cái gì tiếp ta? Mình đã nói chuyện với lại mình sẽ gọi mình đã nói chuyện với lại Mary rồi đúng không? Mary Pernell hay là Pernell gì đó không biết rồi. Ok, mình đã nói chuyện với lại Mary rồi. Bữa chơi sao mà mở được cái ổ khóa mà ta. Mình nghĩ mình sẽ nói chuyện tiếp với lại Sonia và một số vấn đề của Mary. Đây. Mình nghĩ là Sonia biết cái gì đó. Cái này mình quét rồi. Mình sẽ hỏi là tại sao cái ông Cassidy ở đây. I saw you arguing with a guy named Cassidy. What did he want? You remember the fight that needs to take place in order to save this gym? Well, Cassidy manages Yale's rival, Stone, the reigning champion. If Bobby doesn't show up, he'll lose money. Maybe not a lot, but enough to care. Did you find anything interesting in those papers? No. Investigation work takes time, as I'm sure you know. Alright, vậy là cái ông kia ông đến về cái việc mà cái thằng Poppy Yale nó mất tích. Tại vì nếu mà hai người này đã tổ chức mà đánh nhau rồi kiểu là thi đấu với nhau, nhưng mà thằng kia không xuất hiện thì sẽ mất tích. Gọi là mất tích thì cũng sẽ bị tổn hại về tiền. Đây là cái ghi chú của Dunn kept files on the gym's staff and clients. Name, address, and date of birth. Mình sẽ đi xuống, mình thử nói chuyện với lại thằng bạn của mình thử. Bạn này tên là Jake đúng không? I don't know why. Something just doesn't add up. Có gì đó nó không đúng. Mình cần phải sorry my luck. Đây đúng rồi. Mình còn phải theo dấu chân. Không biết mình đã nói chuyện với lại cái ông kia là các bạn thấy không? Bây giờ là có cái dấu chân mà.
Đấy. Dấu chân là dấu chân của mình nghĩ là dấu chân của cái tên sát nhân khi mà giết cái ông kia rồi. Mình nói chuyện với lại cái ông dê này. Do you remember anything else about the day you found the thingamajig with the springs and the paint can? Yeah, no. Wait, yeah. Well, no. Now that I think of it, no. Ông nhai với nào? Hey, pal, how about thanking a good-looking goat with a cigarette? Mình sẽ cho ông này một điếu thuốc về để ông nói chuyện với mình. To quá, chị to, ông đòi tốt. Of course. Here you go. Yeah, you think you're not responsible for my pathetic state? Think you're not to blame? It's the government that shipped me off to war. They shipped me off too. Oh, right. So then you know what it's like to kill too. Well, then another sad hobo shouldn't be a problem for you, Professor. Mình cũng đã từng giết người rồi. Yeah, I killed people. And yet, you don't want to help me die. Wait, but that's not what I wanted to say. Oh, well, you know we goats tend to jump from one thing to another. The government paid for everything. Army fatigues, rations, weapons, lodging at hookers, drugs. Do you know where that money comes from? The taxes! Your taxes, my dear friend. You helped them cut my legs. They declare war every chance they get, so that the weapon industry that finances their campaigns gets richer and richer and richer. And that's how we finance their wars. So the slightest connection with corruption turns us into accomplices. Unless one manages to keep at arm's length. That is what I did, my loyal disciple. At the Million-Star Hotel. So, do like your master, the great. Hey, what's your name? You never told me. Thế thôi tên ông này ông ngủ kêu. Ok, ông đã nói rất là nhiều về những cái vấn đề mà kiểu nói sao ta, về an sinh xã hội, kiểu chính phủ Mỹ lấy tiền thuế các thứ nhưng mà lại không chăm lo cho đời sống mà lại chăm chú vào những cái khác như là chiến tranh hay là thuốc hay là các thứ. Nhưng mà hôm bữa mình cũng nói chuyện với ông này rồi, ông đã mình đã nói hết các thông tin rồi. Lúc mà Poppy Yale với lại Don có cãi nhau thì họ đang đứng ở chỗ này. What exactly was he saying? Something like, if you do that, I'll call off the fight and make sure you never set foot in this gym again. Hai người lúc mà cãi nhau thì ông tên ông có nói là nếu mà mày làm như vậy, không biết là làm cái gì, nhưng mà nếu mà mày làm như vậy thì tao sẽ kiểu là hủy bỏ cái trận chiến này và đảm bảo rằng mày sẽ không bao giờ ở đây nữa. Rất là dễ đúng không?
bức ảnh của Natalia. Damn. I'd forgotten that Jake used to work for Natalia. This proves I was right. It's too soon to move on. Natalia là nhân tình của chắc là người yêu cũ là cái gì đó của Blacksad. Và Jay từng là kiểu vệ sĩ của Natalie. Ở đây có cái My Butler. What the fuck? Smells like paint. Cái này là mùi sơn làm hết hồn, tưởng máu. The proud South. Proud South. Nó cờ đó khá lạ. Proud South. Sao là ở phía bắc đúng không? Vậy là cái này là lá cờ của phía bắc nè. Là đây là một cái tổ chức mà tin vào cái việc Bastards. đây là một cái tổ chức gì đó mình chả biết nữa. Nhưng mà đây có mùi sơn, không còn gì để coi nữa. Chung là không có, chung là có một cái ok, mình đã có thêm một cái suy nghĩ nữa ở đây. Có một cái khăn ở trong cái locker, cái tủ của Auto Tucker. Cái này nó sẽ liên quan đến đây cho. Đúng rồi. Arthur Tucker painted the racial slur on Yale's locker. Vậy là cái thằng mà chủ của cái thằng Arthur, cái thằng chủ của cái locker này là chính là cái thằng mà đã viết những cái chữ này. Đó, vậy là cái thằng đó là cái thằng phân biệt chủng tộc ở trong cái phòng gym này, bằng chứng hơn cái việc là nó có cái bức ảnh ở đây để mà mấy bạn cũng thấy rồi. Cái bức ảnh mà mình nghĩ là nó là ở cái gì đó mà phân biệt chủng tộc. Đấy, bức ảnh đó, thấy chưa? Đây còn một cái cửa tủ nữa. Of course. Tất nhiên rồi. Cửa tủ này có ai ta? Phòng vệ sinh mình đã đi rồi. Mình nhớ rồi. Nếu mình nhớ không lầm thì khi mà mình ra cửa sẽ lấy được một cái bức thư. Đấy, bức thư này. Đây, bức thư gửi cho cô Sonia Dunn. Thank you, Mr. Blacksad. Does the postman always leave your mail on the floor? I don't know, I... Ok, và khi mà cô Sonia mở ra thì đó là một chiếc nhẫn của người mẹ quá cố của What's wrong? Sonia. Cái này mình chưa đâu. It's my mother's wedding ring. Đấy. Who had it? I don't know. My father wore it on his pinky finger after she died. Not always, apparently.
Will you find out why? I'll try. But there's something else I'm worried about. This might have something to do with the... Mình nghĩ là có cái vấn đề giữa tên murder, cái những người phong tên với lại Your father's việc death mà and Bobby Yale, Yale's disappearance. Oh my, yes. It could be. Will you please give me a moment? Of course. Alright, mình sẽ để cho cô Sonia một khoảng thời gian để suy nghĩ về cái việc mà tại sao Đây. Tại sao mà có cái bức ảnh này, cái bức thư mà gửi đó là như vậy. Cái người mà sở hữu đó là cái người mà sở hữu đó, các bạn thấy nét chữ luôn đó, cái người mà sở hữu cái nhẫn này á là Mary đâu, Mary handwriting này đó. Okay. Mary put the wedding ring in the envelope and wrote Sonia Dunn on it. But why did she have the ring in the first place? Còn một cái manh mối nữa. Khi mà Joey Mary á, gọi Joe tên nó là Joey, cho nên hai người này có một cái mối quan hệ với nhau. Thử hai cái này. Đấy. Were Mary Purnell and Joe Dunn an item? Đó là hai người này có một cái quan hệ với nhau, là hai người này là kiểu quen nhau kiểu vậy, cho nên khi đó là ông Joey này ông đưa chiếc nhẫn cho người này, vậy thì có thể suy ra được là cái két sắt này. Đó, Mary và John là hai người gặp nhau. Hai người gặp nhau và hai người này đã quen nhau, và cái mật khẩu là ngày sinh của vợ cũ của ông Đinh nó không mở được cái sắt này đó, nên có thể suy ra là What if Mary's birthday is the combination to the safe? cái ngày sinh của bà Mary là mở cái sắt đấy. Mình lấy ngày sinh ở đâu? Mình lấy ngày sinh ở cái chỗ cái tờ ghi chú á. Đây. Đây, đó. Okay. Yes? Tôi cần I need to search your office. Go on. tôi cần phải tìm kiếm một cái gì đó ở trong cái căn phòng này. Ok, mình sẽ đọc lấy thông tin của bà Mary được ghi ở trong đây. Thì ông ghi thông tin của nhân viên của ông ở trong cái giấy nốt này. And there it was, Mary's birthday, a week prior to that very day. Cái ngày sinh của bà Mary là bà mới sinh nhật lần đây. Đó. Mình sẽ thử sử dụng ngày sinh của Mary để mở cái sách này. Đấy.
cái cái tấm mà kế bên đây là kiểu là bảo hiểm nhân thọ cái thứ này là cái này là di chúc của ông Đinh ông để lại. You open the safe? Yeah, and I think you need to see this. Đó, di chúc của ông Joey Đinh. Can you tell me what it says? All right. I think this might be useful for the investigation, Mr. Detective. He left everything to me, except some boxing trophies and knickknacks that'll go to Poppy Yale. Ok, vậy là ông Đinh ông để tất cả mọi thứ lại cho Sonia và để lại một số cái cúp cho. Do you think Poppy Yale read it before he disappeared? Maybe. Nó được ký ngày nào? When was it signed? It was written 4 years ago, just weeks after I moved to Buffalo. Ok. Mình sẽ chúc mừng bà này bởi vì bà Congratulations. có cái You're one lucky lady. I'll pretend I didn't hear that. All right. Thanks. I never would have taken Dunn for a gun owner. Trong két sắt của ông Đinh có súng. A few bucks. Just petty cash. Một ít tiền. Right. Đó rồi. Đó là hôm trước là mình đã chơi được đến đây thì okay, mình sẽ kiểm tra. Đây có một cái ghi chú về ông Jordan. Đây ghi chú ông Jordan á, là sau khi mà vợ ông chết á, thì ông tập trung vào trong phòng gym và ông từ chối, nghĩa là ông không có quan tâm đến Sonia. Tuy là một cái con người rất là kiểu dĩ hòa vi quý, nhưng mà ông lại có súng ở trong két sắt thì là ông sợ một cái điều gì đó. Đó. Ok. Đây có cái birthday. Thì hồi nãy mình có một cái ghi chú mà khi mà mình nói chuyện với lại Weekly á, thì nó có nói là Weekly có nói là cái ông James O'Leary nè, ổng đang hẹn hò với lại cái bà tên là Haley Moore, bà là American Sweetheart, kiểu là idol của Mỹ á. Đó, ông này nè, mình sẽ có thể là theo dấu này có vẻ có cái gì đó, tại vì cái thằng Jan này là cái thằng mà đã cử người đánh mình lúc mà mình đến nhà Poppy Yale. Đấy, mọi chuyện càng ngày càng hứng thú mà càng ngày càng hay luôn. Ok, tạm thời là như vậy, nhưng mà bây giờ nghĩ là mình đã hết chuyện ở đây rồi. Mình có nên gọi điện cho ông cái thằng bạn của mình, cái bạn cảnh sát của mình, hay là trước cứ quay về nhà ấy. Cái đẹp boxing đó. He opened it during the war? That's odd. Mở từ năm 1943, lúc ở thời kỳ chiến tranh luôn. I'd prefer a yellow Cadillac, but I can't complain. Blacksad chúng ta là thích Cadillac, cuối cùng lại chọn kiểu là chắc không có thì chọn đỏ. Có lẽ là mình hết chuyện mình sẽ quay, mình thử mình đi qua bên bên cái diner, bên nhà hàng của cái cô Mary, cái bà Mary đang làm, mà mình sẽ nói chuyện thử với bà về cái mối quan hệ của hai người này. Bây giờ biết ra là có hai người này có cái quan hệ gì đó rồi.
có cái gift shop nữa. Vô luôn. Lo. Đây. Sam đưa tay này. I know you're hiding something. What? Giấu cái gì đó. I know, tôi biết về Joey Dunn. You know what? You're the only woman who ever called Dunn Joey, except his late wife. Bây giờ trở lại. Thừa nhận đi chứ. My goodness. Chúng tôi. I can't talk here. Tôi không thể nói ở đây. My shift is over in 10 minutes. Can you wait a while? Ok, mình sẽ đợi 10 phút để khi bà này xong Can I get a refill over here, Mary? đi công việc xong. Coming right up. Xong rồi xong mình sẽ nói chuyện riêng tư với bà. Chắc là không chạy trốn hả? Xem rất là nhiều đồng hồ. Mary Purnell, the angel Joe Dunn found in his golden years. We'd been seeing each other for almost 2 years. Ngày quen nhau. It all started with, well, weekdays I start cleaning the gym at dawn, before my shift at the diner. Joey always came in early, just a little after I got there. Hai người này quen nhau khi mà bà đang làm việc trong cái phòng gym đó. He used to say it was the best time for the worst task of the day. Oh, I know exactly what he meant. Did he help you clean? No, poor Joey. I would never have allowed that. He did more than enough, would even clean on my days off. Paperwork. He just hated it. But that was just him. Instead of putting off the things he couldn't stand, he did them as soon as possible. One morning, he saw me crying. I was having a rough day and... Kiểu hai người này kiểu cũng mệt mỏi về mọi thứ. Cho nên ông nào cũng cố gắng làm cho He tried to make you smile. He pointed at the coffee machine. You need a cup of joe and some fresh air. That was the first of many cups on the rooftop. Which is where Dunn seduced you. That word is a bit too much, Mr. Blacksad. You might be too young to understand this, but real love has little to do with seduction. One day, we realized those rooftop coffees were the best part of our day. So we began to spend more time together. But you never told anyone. Or perhaps you told someone else? No one. Joey didn't want Sonia to hear about it from someone else before we were sure of the relationship. He was afraid that our relationship would only make matters worse. Until one day, on the rooftop, we realized just how serious our relationship was, and we decided to turn those moments into a lifetime. So he asked you to marry him? Yes, of course. He gave me the wedding ring, and we decided to tell the world. He said he needed to share that happiness with his little girl. Turns out, he wasn't that happy after all. What about Yale? Wasn't he like a son to him? Maybe you already noticed, I have a slight cold. I really should be heading home. Maybe you should cover your neck. I lost my scarf a while back, not sure where. And now, if you'll excuse me, that's my bus stop. A pleasure to speak with you, Mr. Blacksad. But là cái bà, mình nghĩ là bà Mary là bà có một dấu gì đó, không biết nữa. Nhưng mà có mối quan hệ của hai người này, nghĩa là hai người này thường gặp nhau
ở trên cái mái nhà uống với nhau các thứ. Rồi xong mình đã bị cảm lạnh. Hai người này kiểu là hai tâm hồn kiểu là mệt mỏi á. Bà này bà mệt mỏi cái được ông kia ổng kiểu ổng làm cho bà thoải mái, rồi xong hai người này trò chuyện với nhau các thứ rồi hai người cảm tình với nhau và đi đến là ổng muốn kiểu lấy bà này rồi ổng cầu hôn, bởi vậy nên là ổng mới lấy cái nhẫn và đưa cho Mary, và sau đó thì Mary sau đó là có một cái sự việc xảy ra và ông tên ông chết. Nhưng mà mình không nghĩ là nếu mà một cái người mà đã yêu nhau đến cái mức đó rồi thì khi mà ông tên ông chết, mình nghĩ là phải là một cái cú sốc rất là lớn. Nhưng mà mình nghĩ bà này bà hơi bình thường quá, cho nên là có thể là có cái vấn đề gì đó đối với bà Mary này và bà bị cảm lạnh. Tất cả những hình mối mà mình chưa sâu chuỗi được. Mary thì bị cảm lạnh. Ok, mình có nên nói cái chuyện này cho Sonia biết không ta? Mình sẽ có lựa chọn nó không? Có cái lựa chọn là interview với lại phỏng vấn với lại thằng Quickly, nãy mình đã nói là không cần, mình có không đó. Mình có thể hỏi về cái insurance là bảo hiểm của cái phòng gym này. I never asked about the gym's insurance. That's exactly what I'm reading now. So far, it looks like your standard small business policy. Vậy là mình có nên nói về cái model ring không ta? Thôi để mình nói đi. I think I know who had your mother's ring. You do? Rồi, chọn như đây. Nói luôn đi. Mary Purnell. I think she was in love with your father. Thank you. Thank you. Giờ mình không nên nói nữa. Hai người này có cái hiệp khích với nhau mà. Trở lại cái đó được ta. Ok, nhưng mình cũng có thể trở lại khúc này. Mình nghĩ mình nên giữ bí mật đi. Giữ bí mật tốt hơn. Vẫn hỏi về insurance. I never asked about the gym's insurance. That's exactly what I'm reading now. So far, it looks like your standard small business policy. Ok, mình sẽ nói về interview. You see, I've got this friend. He's a journalist, and the thing is, well... Anh ấy muốn phỏng vấn cô. He would like to interview you. Why? A woman running a boxing gym? That's quite the story. And how did this friend of yours find out exactly? He was lucky enough to find out about your mother's ring. He was in love with your father. He was in love with your father? What? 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 What?
Well, you know how these things... Chết mẹ rồi. I don't even want to hear you. I just hope you prove your professional worth before the day is over. Okay. Thanks. That's it for now. Mình thử mình chọn này á. I think I know who had your mother's ring. You do? Mình chọn On second thought, I don't really know. Not knowing seems to be one of your strong suits. Ok, mình đã giữ bí mật của bà. Mình biết có nên làm điều đúng không? Ok. Bà này bà bị 2 năm trước á, là bả cùng với ông Dunn là hai người này muốn kết hôn với nhau. Mình nên nói với lại cái ông sếp, cái ông bạn ở cảnh sát của mình biết về điều này. Bà này bà bị ốm, bà bị cảm lạnh và bà mất cái khăn tràn cổ của bà lần nay rồi. Ok, mình biết làm gì tiếp theo, mình sẽ gọi điện cho cảnh sát trưởng, cái ông cái gì mà Morov gì á, quên mẹ tên. Ok. Đây có cái đây, gọi cho cái ông Simirov. Ok, ông Simirov khá là thú vị, nói về cái mối quan hệ giữa hai người này. Smirnoff. I think I have a new lead on the Dunn case. Tôi biết rằng có những cái lựa chọn là tôi biết rằng ông Dunn và cái người phụ nữ này đã đính hôn. Người phụ nữ là cái bà mà lao công, cái bà mà Mary. Thứ hai là có thể là O'Leary có liên quan về đến cái vụ này. O'Leary trước đi. I went to Yale's place and ran into O'Leary's men. They were waiting for him. Yeah, well, it's only normal. They run an illegal gambling operation. If a fight's canceled, they lose money. I'd love to take a swing at O'Leary, but we can't base the case on a hunch. I'm not finished yet. I think I have a new lead on the Dunn case. Ok, vậy là nói về cái vấn đề ý là Smirnov nói là cái ông nội O'Leary ổng nói sao ta, ổng là ổng thì đang điều hành cái kiểu cá cược á, cho nên nếu mà cái thằng Poppy Yale biến mất á, thì ổng sẽ mất tiền, nhưng mà thằng Jay lại làm việc cho ông O'Leary. A close friend of Dunn's works for O'Leary. You mean that gorilla? Your ex's bodyguard? We know. O'Leary is a respectable citizen, until we prove otherwise. So there's nothing wrong with him hiring a bodyguard. I think I have a new lead on the Dunn case. Ok, mình sẽ nói về ông Dunn, cái chết của ông Dunn có thể liên quan đến cái việc mà racial matter là phân biệt chủng tộc. I found racial slurs painted on the lockers at Dunn's gym. He was pretty open-minded about racial issues. Maybe his death had something to do with that. John, half of the crimes in this city have racial ramifications, unless you have solid proof that it wasn't suicide. My hands are tied. I think I have a new lead on the Dunn case. Ok, ý ông Smirnov nói là những cái tội phạm ở trong cái thành phố này một nửa là đều kiểu có phân biệt chủng tộc, cho nên nó cũng không dẫn đến đâu cả. Mình sẽ nói về vấn đề Dunn and the gym's cleaning lady were about to get married. Great. Call What's News. They'll know what to do with such an incredibly interesting piece of information. The combination on Dunn's safe was her birthday. He even gave her a ring.
You know, your typical suicidal bliss. Okay, I'm still not convinced, but I might have something for you. Ok, vậy là mình đã cung cấp thông tin có lý, hợp lý rồi, cho nên hai người có lẽ là sẽ gặp nhau để bàn về cái việc đó, cái việc mà hai người với lại cái việc ông Đinh chết với lại cái bà Mary có quan hệ với nhau. Mình nghĩ là bà có dính dáng những cái việc gì đó out of order, không được đâu. Đây người này đang ở quán ăn đúng không? Đây là cái máy phát nhạc này. Life is often off key, like a bad song. Cuộc sống như là một cái The notes come together but feel flat, unable to create anything resembling music. ông Smirnoff ở đó, ông cái người đó. And yet, there are ways to string them together to create harmony. Ways that are not always entirely in our hands. Mèo làm việc với chó gì mắc cười á. Có mình mới nè. Chó này nó tính, chó này chó đặc vụ. You look tired, John. Nhìn rất là mệt mỏi. Tôi là mèo. I can't help it. It's just the way we cats are. Well, I can't help but be glad to see you. Yep, I'm beat. I'm starving. Just got back from the annual police medical. Not only did I have to fast, but I also had to chug 2 enormous glasses of water. John, you all right? Anh ổn không John? I've had better days, and I'll have them again, I hope. We both deserve to. The thing is, I'd love to help you out with this case, but I can't. You know I work for the state of New York. If I had any information, I couldn't share it with a private eye. Even if it was lying on top of this table. You said you were starving. Why don't you go to the counter and order something? Yeah, sure, good idea. If you'll excuse me. Ý là nói là nói ông này đi để mình xem cái hồ sơ này. Thì ông kêu là ông là làm việc trong sở cảnh sát của New York, mà ông không có thể kiểu dính líu về pháp tư được. Nhưng mà mình đang thì coi cái hồ sơ của ông Joseph Richard Dunn. Okay. Đây là khám nghiệm tử thi. Ok. Cái người tử vong là ok. Những thông tin về của ổng rồi. Ổng 47 tuổi, có chiều cao, cân nặng, các thứ. Bị nghẹt thở chứ. The next present for Blacksad map around and Okay. Interesting. Ông tên ổng có 4 cái dấu vết ở ngay cổ của ổng. Sorry, bởi vì cái trình độ tiếng Anh của mình khá là cùi miếng, cho nên mình thời gian tử vong là 7 giờ tối. Okay. Now that I think of it, I better eat at home. It's healthier. Đi một hồi cái xong kêu là Thanks.
ăn ở nhà thôi. Truth is, John, it all seemed clear to me before, but now? Please, promise me you won't take the law into your own hands. Okay. I'd like to think we're not just vigilantes. Sure, you can trust me. I give you my word. All right. In any case, keep me posted, will you? Ok. Ý ông Smirnoff này, ông nói Friend, là you can count on it. Take care, John. đừng As có- always, Smirnov had given me đừng có new, giải- potentially đừng có relevant giải quyết cái việc information. này bằng luật của bản thân, Not kiểu to là, mention second thoughts. tự xử á, mà When an old dog like him gets that serious, one must be prepared to bite. Ok. Alright. Bây giờ nha. Sorry nha, bây giờ mình cần tra từ điển một tí. Look. Xương đốt. Ok. Khi mà khi mà cái thằng ông Đinh ông chết á, thì cái cổ tay của ông bị sưng lên, xương đốt tay của ông bị sưng lên đó. Còn cái ý này á là ông tên này ông có 4 cái vết, 4 cái vết khác nhau ở cổ. Đấy. Cho nên hai điều này có thể khẳng định được rằng cái điều này mình nghĩ là nó liên quan đến cái việc là ông có 4 cái vết ở cổ khác nhau, và cái này thì cái đồ mà tập mà để mở rộng vai thì thuộc về gel, và ai đó đã quăng mà khó rồi nha. Đúng rồi. Liên quan. Quên. Rõ ràng nó liên quan. Này chắc. Nếu mà vậy thì chỉ còn cái lựa chọn là ông tên ông muốn không phải luôn. Thì phải là cái này chứ.
đúng rồi, nhưng mà hình như là phải có hai cái gì nữa kết hợp với nhau. Cái gì đó kết hợp với nhau. Đấy. All right. Dunn punched a paint can, but why? Wasn't he calm and composed? Ông tên ông đấm vào trong cái đúng rồi, làm chi. Đấy, mới ra thì cái này nãy giờ làm. Rồi ông tên ông đấm vào trong cái thùng sơn, cho nên ổng mới cái tay ổng nó mới bị sưng vù như vậy. Cái việc mà ông tên ông đấm cái thùng sơn với lại cái việc mà ông tên ông muốn hoãn cái này với lại cái việc mà ông đấm cái thùng sơn không phải luôn. Chiều cao của ông, chiều cao với cân nặng của ông thì liên quan như thế nào? Ông tên ông bị mưu sát. Đấy, ông tên ông không cao đủ để có thể tự treo bản thân ở cái độ cao hơn để treo ổng. I'm much taller than Dunn, and I can barely reach the noose. Đó, ông cao hơn, ông cao không đủ. There's no way Dunn hanged himself. Not on his own, at least. Giúp ổng tự sát. Đấy. Poppy Yale. I'd
don't know if you had a motive to kill Dunn, but you certainly had the murder weapon. Ok, để mình giải thích cho mấy bạn nha. Tại sao mà ở trên cổ của tại sao ở trên cổ của ông Dunn lại có 4 cái dấu, và 4 cái dấu là 4 cái dấu của cái dụng cụ để tập ngực đó của thằng Poppy Yale đó, 4 cái dấu, cộng với cái việc mà ông tự sát, ông không phải tự sát mà có người đã giết ông bằng cái dụng cụ đó, mà dụng cụ đó của thằng Poppy Yale. Đó, ông Dunn ông đã bị một người ở đó, ông đã bị giết bởi cái dụng cụ mà tập ngực của thằng Yale. Có phải là bởi vì Christ. Did Yale kill Dunn just because he wanted to call off the fight? Thiệt đó hả? I always knew Bobby had issues, Đứng sau giống như but I never thought he'd go that far. Cũng còn quá sớm để nói. I couldn't say. In my line of work, you really shouldn't jump to conclusions. But the chest expander, the box in his locker, the marks on my father's neck. It all leads to him. Quá sớm đúng rồi. In any case, that doesn't change a thing. It does, actually. Now we know he didn't kill himself. My father's still dead, and you still haven't found Bobby Yale. Nothing has changed. Opening the safe and finding my father's will won't help us achieve anything. So please hurry. Time's wasting. Sonia đang chắc thằng tán tử này nãy giờ. Nhưng mà đâu Sonia's indifference never ceased to amaze me. Khám phá ra tất cả mọi thứ ở đâu có ở đó. But most importantly, why was she so opposed to Yale? John Blacksad? John Blacksad? I think I owe you an apology. Ông O'Leary nè. Cái con sói. Apology accepted. But what exactly are you apologizing for? Listen, I don't think my fellow workers treated you with the respect you deserve. I'm so sorry they wrinkled your suit. The thing is, they didn't know we shared a common goal. Bobby Yale. I want to find him and get to the bottom of this as much as you do, Mr. Blacksad. So please, kindly accept my invitation. Why not share our findings? Come on. Ông này ông cũng muốn no. I'm afraid I have to say no. I can't ride in a fancy car with a wrinkled suit. Oh, I don't see why not. In any case, if those little wrinkles make you uncomfortable. I always play it nice and safe. Rồi đi thôi em đi. Làm nóng. Mẹ đi. Nãy mình
giác, thì kiểu gì dù sao cũng không biết nó có ảnh hưởng đến cái gì đó không. Thank you, Blacksad. You won't regret this. So let's cut to the chase. I need Poppy Yale to fight Stone. There's just too much money at stake. So, I'm offering you my help to find Yale. Let's work together. Okay. Ông cần giúp cái gì? What kind of help do you need? A simple exchange of information. You're a good detective, and I, well, let's just say I have my own ways of making people talk. Okay, deal. All right, then. Let's work together. I thought you'd be hard to convince, that you'd appeal to the moral high ground or something. Please, hear me out. Let's say I bet a beer that we find Yale in 3 days, and you bet a beer that we don't. In 3 days, one of us has to buy the other a beer. Is that so bad? We're simply two grown men using our money and free will to conduct a small private exchange. And most importantly, we're not hurting anyone. So, yeah, I run a gambling business. What's so bad about that? I can't really say. Well, I can. Nothing. But I'll tell you what is wrong. The way our government is ruining America. We live in a so-called free country. A place where honest people can make a living, provided they don't hurt anybody. We're not communists. Well, at least I'm not. I would have never thought otherwise. As for me... Let's just say I sympathize with their cause. Fair enough. You sure look the part. In any case, that's not my point. The government betrays our nation's values by passing communist laws that forbid an honest man like me to make a living without hurting a soul. And that, Mr. Blacksad, is just wrong. I'd even say it's unconstitutional. Do you get my point now? Fair enough. All right. I get your point. Ha! I knew you would. When the government passes these laws, there's only one legitimate weapon the people can wield. The same weapon that turned America into a great nation. Civil disobedience. So, as the proud American that I am, it's my duty to disobey. Sure. But there's no room for your ways in civil disobedience. My ways? Oh, I know what you're getting at. But what's past is past. I wasn't always a boss, you know. No, sir. I started at the bottom, when Lucky Blitzen ran the show. That good for nothing. His was a reign of terror, extortion, violence, you know, that sort of unpleasant thing. When I took over, I decided I'd make people want to do my bidding. Not out of fear, but out of gratitude. I decided to help people so they would help me. That beating your thugs gave me was really helpful. Thank you so much. Those poor bastards didn't even know you were a detective, that you were on our side. Maybe at first. But when they tied me up and beat the socks off me, they knew very well who I was. Seriously? That goes against my rules. Who was it? It was just Wilson. That bastard. Don't you worry. I will have a serious talk with him. I cannot tolerate this behavior. Please accept my apologies, Mr. Blacksad. As I said before, I like to help people so I can count on their gratitude. That applies to fellow partners like police or, in this case, a detective. I won't deny this business has its fair amount of violence, extortion, and casualties, but I'd rather leave that to my enemies. And you are not my enemy. And, it looks like we're here. Ông này ông có cái phong cách giống kiểu bố già hay trong Godfather.
kiểu mặc dù làm ăn bất tư pháp nhưng mà ổng vẫn có cái nét riêng của ổng. Có một cái khá là thú vị á, đó là ý ổng nói là ổng muốn đưa cái việc mà gambling như là cá cược là một cái hình thức mà nó gọi là hợp pháp luôn á. Ổng đang cố gắng làm cái điều đó, mình không nghĩ là nó hợp pháp. Ok, cái căn hộ của Yale's apartment? I told you I'm on your side. Go ahead, search the place. I'll wait down here. When you're done, you can honor our arrangement and share your findings with me. Or not. It's your call, Mr. Blacksad. I'll make sure you're suitably compensated. Wilson, come here. Giờ ông kia ông sẽ chửi cái thằng Wilson bởi vì dám muốn lái với mình, đánh mình quá trời má. Có thằng Rhinoceros thì không có. Này có một miếng pizza. The worst thing about O'Leary's boys dropping by isn't the beating, but the fact that I can't tell what's theirs and what's Yale's. Ý Blacksad kêu là không có thể nào mà biết được là cái đống này là cái đống hỗn độn này là cái nào là của thằng Poppy Yale để lại, cái nào là của cái tụi kia. Can't say this is the ideal drink for an athlete. Then again, it could be your classic bookie thug lunch. Có lẽ là cái buổi trưa này là của cái tụi cái đám kia, cái đám lâu la của cái ông O'Leary. Bởi vì sao? Bởi vì một cái vận động viên thể thao không thể ăn uống kiểu vậy được. Mình sẽ kiểm tra notebook mình tí nhé. Ở đây có một số ghi chú về O'Leary, mình chắc là như vậy. Ok. Mình đã có thể vào được trong căn hộ của Yale. Ông này ông kêu là ông là đồng minh với mình. Thì nói chung là bây giờ thì tên này kiểu là làm bên chỗ cá cược nhưng mà không có manh mối gì bằng chứng gì cả, cho nên cảnh sát không đụng gì nó, cho nên bây giờ hợp tác của nó cũng ok, cũng không hề vấn đề gì cả. Vậy vấn đề là bây giờ mình đang thì tìm thằng Yale. Ở đây có cái phòng gì đó, câu sành các thứ, tưởng phòng chứa điện gì đó ai về. Judging by the general state of the apartment, they were leading a quiet life. Có gì không? Judging by the general state of the apartment, they were leading a quiet life. Không có gì hả? Đây có một cái collectible, một cuốn tên 17th century French fables. Mayor must be one boring old lady. Một cái cuốn truyện cổ tích của bằng tiếng Pháp hả? Sao lại có ở đây ta? Bằng kia là người Pháp hả? Thì ông bố của thằng Yale là một trong những gọi là gì đó, là What the fuck? Đây có ảnh của Mary hả? Vậy là Mary với thằng này là thấy chưa, biết ngay mà. Mary với lại Mary. Hai người này đến Luna Park, có thể là người yêu hả?
A woman's fragrance. Almost angelical. Cái hành trang cổ của Mary ở trong căn hộ của ai? That means she's been here recently, but why? What does sweet Mary have to do with Yale, the murder suspect? Ồ, vậy là hai người này là tranh chấp với nhau bởi vì yêu bà Mary, cho nên thằng Đinh với lại Gieo, ông Joey với lại thằng Poppy Yale á, nó mới đánh nhau đó. Đúng rồi. I'm not sure how Yale's love of pickles will help me crack the case, but it's good to know. Giờ thích ăn pickle là cái dưa leo đó. Đây có bát đĩa không? Nice chain. Cái xích đẹp đấy. Why would you want such a big closet for so few clothes? Có ai đâu lấy đồ đi mà. Unless someone emptied it recently. Thì có khi là bà kia bà ở với thằng này à. Tự chứ mà. Mình có thể chuồn bằng cái đường cửa sổ này. Đây có cái table này. Vậy là hai người này cùng yêu bà Mary và đã cãi nhau, và ông Copy 1 of 3. Do you know any of his relatives? His father, Avenarius. Avenarius? The boxer poet? Didn't he disappear 20 years ago? là tập thơ của ông cha của cái thằng Poppy Yale. So, you like your mob stories, don't you, Bobby? Seems like Bobby inherited something more than boxing skills from his father, besides the tendency to vanish into thin air, of course. Mà cũng là họa sĩ nữa. Giỏi như đẹp quá không? Kiểu là rất là nghệ thuật ha. Là vừa là một họa sĩ miền Nam, vừa có kiểu thơ ca rồi biết vẽ tranh rồi các thứ. Đi một vòng nữa con mình còn bỏ sót gì không? Nè rồi nha. Nè rồi nha. Nè rồi nha. Đây không có gì cả. Toilet à. Mình có hai lựa chọn đúng không? Một là mình đi ra với ông kia, hai là mình đi vào đường này. Mình đi vào đường này đi.
With people like O'Leary, you just never know. I didn't want to put Mary at risk. Why not take her a little something instead? Việc này trốn thằng cha kia. Nói chung là nếu mà nói ra về cái bà Mary thì có thể để bà đó vào cái việc mà hiểm nghèo, cho nên mình sẽ quyết định trốn bằng đường này. Nhưng mà nếu mà gặp lại ông cha O'Leary này thì kiểu gì cũng tôi không bao giờ tin vào thiên thần. Mình không có nói vậy đúng không? I've never trusted angels. Mr. Blacksad? What a... Surprise? Ngạc nhiên chưa? Mày hả con? When they fall, they turn into demons. Joey told me he was going to spend the afternoon painting the gym and that Bobby would be fixing something up on the roof. So, after I found the body and called the police, I went to Bobby's place, but he wasn't there. How did you open the door to his apartment? I think it was already open. Everything is so confusing. I'm sorry, Mr. Blacksad. Don't be. I'm here to figure it all out. Bà có nghĩ rằng bà đang thì bảo vệ cho. Do you realize you might be protecting a murderer? What? I'm not protecting anybody. Okay, I think it's time to set things straight. I knew you were cheating on Dunn with Yale. Or was it the other way around? No. How can you even think of something like that? How can you convince me otherwise? I found a picture at Yale's apartment. It's you and him on a roller coaster. Care to explain, Miss Purnell? I'm not white, Mr. Blacksad. What? 7 of my great-grandparents were white. The 8th was black. According to law, I'm a black citizen, even if my skin says the contrary. Do you know what that means when you're born in North Arlington, Alabama? Segregated healthcare, with far worse conditions for colored people. We even have different water fountains, for God's sake. The separate but equal doctrine and all that. That crap. And all the lies. That's why I moved here. No one knows what color my great-grandparents were. I'm black too, and I don't hide it. Well, at least you're a man. In any case, what's that have to do with Poppy Yale? He's my nephew, Mr. Blacksad. Joe and I first started taking care of poor Bobby when my sister died. That was when he was almost 15. The 3 of us went on that trip to Luna Park. So this is where Joe Dunn comes in. Bobby was the only one who knew about me and Joey. We were afraid that someone would use my past to ruin his career. It's not the first time I hear that story. You should have told me this sooner. I've been hiding it all my life. I'm sorry. Vậy là bây giờ khoan, có nghĩa là cái bà này mặc dù là sinh ra da trắng nhưng mà bả có cái nguồn gốc của bả là một người kiểu là mèo ở da đen á, cho nên bả sợ rằng đó là cái việc này ảnh hưởng đến bả, đến những người da đen da màu, cho nên bả mới di chuyển tới cái thành phố này mà sống. Lúc đó thì khi mà bả quen cái ông Joey thì hai người này đã chăm sóc con Poppy và đào tạo nó. Mình
TV and radio all in one. Where will these mad times lead us? TV và radio tất cả trong một. Mary smells like... Actually, the whole room smells like a pie fresh out of the oven. So I can't identify any other fragrances. Ở đây một cái mùi không yêu thơ luôn đúng không? Fresh out of the oven. The whole room smells like pie. Tất cả các nhà này đều có mùi như mùi bánh. Mình sẽ hỏi về Sonia với lại About Sonia Dunn and the ring. I managed to hide the truth from her. I appreciate it, but at the same time... What? No, nothing. Maybe she has a right to know. Your secret is safe with me. Your secret is safe with me. I believe you. Thanks. Cái mùi bánh thì có vẻ rất là thơm. That cherry pie smells so good. I'm starting to get hungry. Thanks. I pulled it out of the oven right before you arrived. Oh, where are my manners? I'm the worst hostess in the world. Let me go get a knife from the kitchen. And you must be thirsty. Let me see. OJ? Coffee? Water. Water's good, thanks. She's wearing the same clothes in both pictures, so she's probably telling the truth. Lén người này điều tra. Feels good to stretch out now and then. Nó ăn quá trời luôn. Người ta xây dựng cái thế giới này với một phân biệt hết phân biệt kiểu da màu các thứ, kiểu game này nó gửi gắm nhiều cái. Về chuyện Sonia cái nhẫn. About Sonia Dunn and the ring.